Mưa này mà ăn bánh xèo là nhức nách luôn. Mưa này mà ăn bánh xèo là nhức nách luôn á chị. Đúng bài luôn đúng không? Đúng rồi. Còn là bánh xèo miền Tây nữa chứ. Đấy, miền Trung, miền ơi. Chị có bán bánh xèo giò miền Trung luôn hả? Hộp luôn kìa, quán hộp kìa, đó, đó. Quá đã.